Chữ này á, chữ nhân. Người ta bảo rồi là hành trình phát triển bản thân phải gặp được 5 chữ nhân trong đời. Cao nhân chỉ giáo mách lời, quý nhân phù trợ đường đời thênh thang, tiểu nhân chọc ngoáy phá ngang, mỹ nhân động lực ngày càng quyết tâm, cá nhân nỗ lực âm thầm vượt qua gian khổ, nâng tầm bản thân. 怕什么天道轮回，什么破丧